Chỉ một bức ảnh của Tiêu Chiến có hơn 10 triệu lượt thích và lượng người theo dõi đáng kinh ngạc. Vào ngày 10 tháng 5, Tiêu Chiến đã chia sẻ một bức ảnh chụp trong thời gian rảnh rỗi khi đang quay một bộ phim truyền hình dài tập ở Hải Nam thông qua nền tảng xã hội chính thức của mình. Chỉ trong vài ngày, số lượt thích trên bài đăng này đã vượt quá 10 triệu. Dữ liệu đáng kinh ngạc này chắc chắn cho thấy lượng truy cập hàng đầu của Xiao Chan thực sự ngoạn mục. Mặc dù Tiêu Chiến chỉ có hơn 30 triệu người hâm mộ trên nền tảng này nhưng con số này dường như không nổi bật so với những người nổi tiếng có 50, 60 hay thậm chí hàng trăm triệu người hâm mộ. Nhưng điều quan trọng là Tiêu Chiến có thể tạo ra sự tương tác trên quy mô lớn như vậy. Điều này phản ánh chân thực lòng trung thành và hoạt động của người hâm mộ anh ấy. Những người có thể tương tác kịp thời với nghệ sĩ chắc chắn là những người hâm mộ trung thành nhất của anh. Trên nền tảng này, không dễ để nghệ sĩ giành được 1 triệu lượt thích cho bài đăng của mình. Thông thường, nghệ sĩ cần xuất bản những nội dung liên quan đến cuộc sống hàng ngày thì mới có cơ hội đạt được con số này. Tuy nhiên, hiệu suất của Xiao Chan còn vượt xa con số đó. Số lượng tương tác trong hầu hết các bài đăng của anh ấy đã dễ dàng vượt mốc 5 triệu, thậm chí việc quảng bá một số xác nhận kinh doanh cũng có thể thu hút hơn 10 triệu lượt xem. Trước đây, những dữ liệu đáng kinh ngạc này thường bị thế giới bên ngoài nghi ngờ là chứa độ ẩm hoặc giả mạo. Tuy nhiên, khi các nền tảng lớn mở hoàn toàn chức năng lãnh thổ IP, dữ liệu thực sự của Xiao Chan cuối cùng đã được tiết lộ, qua đó chứng tỏ sự cao thượng và vô tội của anh. Những người ủng hộ anh ấy đến từ khắp nơi trên đất nước và thậm chí trên toàn thế giới. Lòng trung thành và nhiệt tình của họ thật đáng chú ý. Trên thực tế, đây chỉ là phần nổi của tảng băng trôi trong số lượng người hâm mộ khổng lồ của anh. Tiêu Chiến mới bước vào tuổi 30, con đường phía trước còn rộng mở. Với lượng người hâm mộ khổng lồ và lòng trung thành của người hâm mộ mà anh đã tích lũy được cho đến nay, có vẻ như rất khó để lay chuyển vị thế ngôi sao hàng đầu làng giải trí của anh trong một thời gian ngắn. Tuy nhiên, lịch sử luôn vận động và việc thay thế cái cũ bằng cái mới là quy luật tất yếu. Khi thời đại của Tiêu Chiến cuối cùng cũng kết thúc, huyền thoại giải trí do anh viết nên sẽ mãi mãi được khắc ghi trong biên niên sử và trở thành vinh quang của cuộc đời anh. 02 Làm fan của Tiêu Chiến thật là ngầu, nhận những lời mắng mỏ gay gắt nhất khi được chiêm ngưỡng những ngôi sao xinh đẹp nhất. Tôi từng nghe một người hâm mộ của Tiêu Chiến đề cập rằng cô ấy dường như có phức cảm cạnh tranh và luôn cố gắng trở thành người giỏi nhất trong mọi việc, thậm chí là theo đuổi các ngôi sao. Cô từng được nhiều ngôi sao yêu mến và nỗ lực hết mình để giành được vị trí dẫn đầu trong lòng những người ủng hộ mình. Tuy nhiên, việc đảm bảo vị trí này luôn khó khăn nên cô thường xuyên thay đổi những ngôi sao mà mình theo đuổi. Cho đến khi tôi gặp Tiêu Chiến, tình thế đã hoàn toàn thay đổi. Ngay cả khi bị chỉ trích, cô vẫn là người đầu tiên ủng hộ Tiêu Chiến. Điều này khiến cô cảm thấy vô cùng hài lòng và hạnh phúc. Mặc dù điều này nghe có vẻ giống như lời nói của người hâm mộ nhưng nó cũng thực tế. Trải nghiệm của Tiêu Chiến là duy nhất trong ngành giải trí. Anh ấy đã trải qua các cuộc tấn công mạng quy mô lớn trong 10 tháng và mọi khía cạnh trong cuộc sống cá nhân của anh ấy đều bị phơi bày hoàn toàn, khiến anh ấy không còn nơi nào để trốn tránh. Mặc dù Capital đã đầu tư số tiền khổng lồ để cố gắng trục xuất Tiêu Chiến khỏi làng giải trí và cố gắng phân chia mức độ nổi tiếng và tài nguyên siêu phàm của anh ấy, nhưng kết quả thật đáng ngạc nhiên. Anh ta không những không đạt được điều mình mong muốn mà còn giúp Tiêu Chiến ổn định và trau chuốt lượng người hâm mộ của mình, thậm chí còn giúp nhiều thương nhân hoàn thành bài kiểm tra trước về rủi ro tính cách của người phát ngôn của họ. Trong quá trình này, Tiêu Chiến cũng thu hút thêm nhiều người hâm mộ chất lượng cao, lý trí, khôn ngoan, mạnh mẽ về tài chính, đến từ mọi tầng lớp xã hội và có những giá trị đúng đắn. Khi mục tiêu trực tiếp trấn áp Tiêu Chiến không đạt được, những kẻ chủ mưu đứng sau bắt đầu nhắm vào cộng đồng người hâm mộ của anh. Bằng cách tạo ra hàng loạt vụ việc như sự việc Chen Xiaohan tự viết và chỉ đạo, sự cố vu khống người Mỹ ở Tứ Xuyên, giả vờ là một người hâm mộ và nhân viên khách sạn ghi lại sự việc, và đưa những sự việc ngoài bối cảnh ra để xử lý. Bêu xấu giáo viên, nhiều vụ việc khác nhau đã được sử dụng từ nhiều góc độ. Dùng nhiều thủ đoạn khác nhau để bôi nhọ, tung tin đồn, vu khống lượng người hâm mộ Tiêu Chiến. Đồng thời, các tài khoản tiếp thị đi đầu trong việc tạo dư luận, châu kiểm soát bình luận và hướng dẫn những người qua đường không biết sự thật tham gia, nhằm mục đích tiêu diệt sự nổi tiếng của Tiêu Chiến và làm suy sụp nguồn lực kinh doanh của anh ta. Bây giờ nhìn lại, nó vẫn khiến tim tôi đập nhanh và ớn lạnh sống lưng. Trước những lời buộc tội,
Cả Tiêu Chiến và người hâm mộ của anh đều không có cách nào bào chữa hay bày tỏ sự bất bình. Họ chỉ có thể im lặng chịu đựng những lời vu khống cũng như những tin đồn bay khắp trời. Ngay cả những chủ trương phúc lợi công cộng mà họ tích cực tham gia cũng bị những người có động cơ thầm kín chỉ trích và tấn công, như thể mọi nỗ lực của họ đều trở thành sai lầm. Nhóm này, bao gồm những người ưu tú từ mọi tầng lớp xã hội, ban đầu là một sự tồn tại sôi nổi và tràn đầy năng lượng, nhưng nó đã bị một số người ác ý bôi nhọ. Nhưng tại thời điểm này, họ chỉ có một điểm chung: những người hâm mộ Tiêu Chiến, một nhóm đông đảo kiên quyết bảo vệ anh. Họ đã biến những bất bình này thành sức mạnh đáng kinh ngạc, chứng minh giá trị của mình với thế giới bằng những dữ liệu kỷ lục, khối lượng kinh doanh gây sốc và sự tham gia tích cực vào các hoạt động phúc lợi công cộng như giúp đỡ nông dân, cứu trợ thiên tai và chống dịch bệnh. Vâng, màn trình diễn của họ thực sự truyền cảm hứng. Dù ở khía cạnh nào, họ đều cho thấy một thực thế vô song và vượt xa, và mọi người không thể không tán thưởng thành tích của họ. Tôi muốn nói rằng Tiêu Chiến thực sự là một nghệ sĩ đáng ngưỡng mộ. Với sự kiên trì bất khuất của mình, anh ấy nổi bật trong năm 2020 đầy thử thách và khó khăn. Anh ấy không bao giờ khuất phục trước khó khăn, cũng như không tỏ ra dễ bị tổn thương trước thế giới bên ngoài. Anh ta trở về như một vị vua, gió nhẹ và mây lặng, nhưng khí thế lại càng hùng vĩ hơn. Với sức mạnh và sự quyến rũ vượt trội của mình, anh đã giành được 30 sự chứng thực chất lượng cao và thành công giành được sự ưu ái của 3 thương hiệu cao cấp quốc tế. Kết quả thống kê của anh ấy rất xuất sắc và không có đối thủ. Ngay cả khi các nghệ sĩ khác ghen tị, điều đó cũng không giúp ích được gì. Từ khi nở rộ vào năm 2019 cho đến càn quét làng giải trí vào năm 2021, Tiêu Chiến đã trải qua rất nhiều khó khăn và giờ đây anh đã đứng được cao như thế nào? Anh ấy đã dùng sự chăm chỉ và tài năng của mình để đáp lại những người hâm mộ đã dành cho anh ấy tình yêu to lớn và nồng nàn và không bao giờ làm họ thất vọng. Các chuyến lưu diễn phim truyền hình thích hợp của anh ấy thường gây chấn động, biển hoa và con người do người hâm mộ của anh ấy tạo ra cho thấy một sự lãng mạn không thể tưởng tượng được. Sự tương tác giữa Tiêu Chiến và người hâm mộ của anh ấy cũng rất độc đáo. Anh ấy chia sẻ miễn phí những bức ảnh được chụp cẩn thận và những khoảnh khắc gặp gỡ Tiêu Chiến hàng ngày, để người hâm mộ cảm nhận được mối liên hệ độc đáo với thần tượng của họ. Làm fan của Tiêu Chiến thực sự là một điều vui vẻ, thích nhất thời sẽ mang lại hạnh phúc nhất thời, ủng hộ lâu dài sẽ mang lại niềm vui lâu dài. Mặc dù anh ấy thường xuyên phải đối mặt với đủ loại chỉ trích và lạm dụng, nhưng người hâm mộ luôn có thể đánh giá cao ngôi sao sáng nhất của anh ấy. Đó là một cảm giác hạnh phúc biết bao.